là đất cẩm thanh có rừng dừa bà mà hô bộ quanh sông là bảo gì bảo bảo tôi dân ta ra tôi chờ đón khách đây đường xa dặm thẳng về đây an toàn các cô các chú ơi đàn thông chúng tôi kẻ bơi dọc người lại bơi ngon kẻ họ người hát vội vàng trên con sông tuổi tôi già rồi nè nắng mưa tôi chẳng nè mùa đông có một đàn thông rửa khách sang sông nhiệt tình hắn vừa ba máu lại đứng đinh ninh khách về xem cảnh quê mình còn vắng vương khách xa xuôi cách mây dầm đường khách về xem cảnh quê hương của mình hai năm qua khách đi khách ghé bến thượng tình một năm này trở lại về quê mình thấy quá vui ngó ra cầu lao hai đảo xa xuôi ba giờ chiều ngó về cửa đại lại vui thiệt vời quá vui. Cảm ơn chú ạ.